Khi Bì Gân đi tắp đối đầu với bò thì sẽ như thế nào? Đứng ở dưới nhảy mạnh lên. Ai sợ thì đi về. À, chỉ ra mày chọn cái chết. Tại sao phải làm vua khi ta có thể làm thần? Chỉ ta mới được ngồi vào ngai vàng của đấng chí tôn. Eo ảo thật đấy. Tôi năm nay hơn 70 tuổi mà tôi chưa gặp cái trường hợp này. Đâu em biết gì đâu, em vừa mới lên mà. Vãi cả đái, về thì đéo về đi.